tôi và đây để tôi update cho các bạn là hôm nay chúng tôi đang làm gì đi đâu. Hello mọi người, hôm nay bọn mình đang đi Bath, là một thành phố cách chỗ của mình kiểu tầm 2 tiếng rưỡi. Rồi phải đi bus xong rồi bây giờ đi tàu. Đó, thế nhưng mà tàu rất xinh. Ý là mình đã intentionally mặc đồ màu trắng để mình biết là nó sẽ hợp. Nhưng mà tao ăn mặc đơn giản mà, đúng rồi, tao ăn mặc rất đơn giản đấy. Outfit of the day, hôm nay chúng ta có một chiếc cardigan trắng, một chiếc áo màu đen, một cái quần bò và một chiếc túi màu nâu. Thế thôi, tôi không có gì cả. À, mình có mang một cái mũ trắng. Thật sợ lắm mẫu. Đấy, chúng ta không có gì cả, thế thôi. Bây giờ chúng ta lại đi Bath. Trời hôm nay rất là Anh Quốc. Wow, không nhìn thấy gì cả. Nhưng không sao, chúng tôi đã quay đời rồi. Trong Anh Quốc. Chào bạn. Nấu ăn. Giờ không biết tao thấy cái bát ăn của tao thấy kiểu wow, con gái tao sweet until you sweat me from my feet. Màu xinh vậy. Nổi ra mày nhìn thấy này. Mọi người biết là chưa là đây, và người đồng hành lại là cô ấy. Hôm nay trông giống Trang hơn, hôm nay không bị lệch lắm. Mình hơi lệch. Không, nhưng mà sao mày thể bảo không lệch được ấy mà nhìn. It's always the dynamic of a duo. Kiểu lần này mình đã nhuộm lại tóc rồi ấy, trông cũng kiểu hiền hơn. Nhưng nó lại phai rồi. Nó kiểu khá là sáng. Ta không nghĩ là nó sáng đến thế cho đến khi ta ngồi cạnh mày. Tại nó màu đen mà. Đấy. Chuyện đầu tuần rồi diễn được nghỉ nhưng mình không. Đúng rồi, thật là mình phải học online nhưng mà mọi người mình kiểu không biết việc đấy nên mình đã skip toàn bộ những lớp online. Thế đó. Wow. Quá nhái. Chúng tôi đang ở Bath. Chào, đây là Bath. Chào tất cả mọi người đến với vlog của chúng tôi. Đã cho mày vào intro. Đầu tiên bây giờ chúng tôi sẽ đi ăn trưa. Tại vì bây giờ đã là trưa rồi và chúng tôi hơi đói một chút. Thế nên là sẽ đi ăn trưa đây. Để ăn trưa hôm nay của chúng tôi sẽ là một cái nhà hàng. Nghĩa là nó không phải là một cái nhà hàng mà nó là một cái restaurant khá là đặc biệt. Tại vì là người ta nghĩ là đấy là cái nhà cổ nhất ở Bath và họ bán brunch ở đấy. University of Bath kìa. University. Toilets just across the landing. Nó sẽ guide mấy chuyến này. Các anh nhìn thật sự nhìn cái bìa của nó ấy. Nói chung là cái này là nó là cái nhà này nó sẽ nhà cổ nhất ở Bath. Và họ vừa có bảo tàng và vừa có ăn trong nhà này. Có cái Silent Open Club này, roasted chicken thì ngon, hoặc là double bacon thì ngon, creamy brie cũng ngon. Gần hết rồi Trang. This is like our first time here. So you have any like recommendation for us? Yeah, so the most popular is definitely the cinnamon butter followed by steak and mushroom. So the steak and mushroom bun is slow cooked beef and it comes with slow cooked vegetables. So the steak and mushroom is there, which is savoury, and then the cinnamon is there, which is a sweet bun. Sounds good. Okay, so good. Yeah. Trời đất ơi, đây là một cái loại bánh mì với cả thịt bò mềm và rau củ hầm. Còn đây là một cái bun với cinnamon butter, một cái signature ở đây. Nói chung là tao nghĩ là nó siêu mềm và siêu ngon ấy. Trông ngon nha mày. Cái ngon nha.
Nóng không? Là cái hơi nóng ấy. Đang như này. Nó cực siêu mềm ấy. Cho các bạn độc giả khoan đường. Các bạn khán giả không phải ăn nhưng mà mình ăn. Tại vì là cái suất rất to, không thể. Đây là cinnamon butter buns. Ê, ngon quá. Mình là một người rất thích ăn quế mọi người ạ. Có kiểu cái bun nó rất là mềm mọi người. Xong rồi bên trên cái phần bơ quế nó tan nó trong miệng ấy. Rồi tôi biết kiểu cảm giác là mày ăn bánh Pavarotti nhưng mà lúc nó còn rất nóng và nó kiểu trong nó kiểu tan ra ngay lập tức. Show museum ở bên dưới. Oh my god. Oh my god. Tôi đang rất là cúi đầu các bạn ơi. Nhưng mình đã bảo là cái chỗ này nó là một cái nhà rất là cũ, kiểu mô phỏng lại cái ngày xưa ở đây nó từng là cái gì ấy. Thì chỗ này đang ra có lò nướng bánh các thứ. Chứ rồi con Diễm rất thuyết phục ta mua cái túi này rồi mọi người ơi. Đi mua đồ với Diễm lúc nào nó cũng sẽ giúp mình mua nhé mọi người ơi. Không được đâu mọi người, đừng đi mua đồ với nó. Nhưng mà vấn đề là nhá, tao có hơi nhiều quần áo trắng. Thế nên là đeo túi màu trắng sẽ không phải là một optimal thế, cái đẹp thế. Chứ rồi mình sắp bị convince rồi mọi người ơi. Rồi đã bị thuyết phục. Have a great day. Have a great day. Thank you. Bye. Bye. Có phải trông ghê nó có nhiều trốn đi. Let's switch shop ở Bath và xem Diêu đã mua cái gì. Bây giờ mình đang ở trong Roman Bath và Boy vừa mua vé. Đây là một địa điểm rất nổi tiếng, kiểu nó là địa điểm nổi tiếng nhất ở cái Bath này, nên là let's go. One of the tallest building in Roman. Giải thích là cái phần chỗ tắm thiết kế kiểu gì đấy để cho cái phần nóng hút lên trên này là sao nó không nhìn thấy trên camera nhỉ? Nhưng mà cái nước ở đó bốc hơi không mọi người? Ý tức là kiểu mấy cái cụm này đều là kiểu tượng của chúng là Victorian. Lo vậy đi. Ok, thì tức là chỗ này nó kiểu là các bể tắm, suối nóng. Ok. Dưới này thì nó giống như kiểu là một cái bảo tàng trưng bày những cái gì còn sót lại. Ê, cái này giống khuyên tai. Đây là dép của mày, đây là đồ ăn đua dép. Đây là dép á. Đây, đế giày ấy. Kiểu cái này nó hơi giống mấy cái mình đi ở Rome ấy. Sao ngày xưa làm chi tiết được thế? Sao đẹp thế? Nhờ, đẹp nhờ. Zoom chạy bằng cơ. Mình sẽ mua một cái coin. Tại vì mình có một gọi là bộ sưu tập các loại coin. Khi mỗi lần mình đến mấy cái nơi mà nó hơi mang tính kiểu tôn giáo hoặc là nó hơi kiểu Roma gì đấy ấy, thì nó sẽ là hay có coin trong nhà thờ hoặc là những địa điểm di tích lịch sử. Một cái Mình thì không biết gì nhưng mình đúng trang. tức là họ sẽ tắm ở trong này hả? Tức là mấy cái miếng ở đây nó sẽ giống như mấy cái miếng ở bên dưới đúng không? Xong hơi sang bên kia spa, xong rồi đi tắm nóng cũng chill nhỉ. Và mọi người bảo chúng tôi là hãy đừng quên uống thử nước ở đây. Người ta bảo là don't forget to drink the spa water. Thế nên bây giờ chúng tôi sẽ thử. Nó giống như kiểu mình uống tap water nhưng mà attach nó trong một thứ gì đấy quan trọng ấy. Từ suối nha. Ôi, ấm, ấm.
Vô. 1, 2, 3 vô. Nó có vị mà. Vị gì? Là tao không thích lắm. Tao không thể uống hết được. Thấy chẳng có vị gì cả. Nó hơi nồng hơn bình thường, không phải ăn. Kiểu có một cái vị gì Tao thấy nó giống kiểu vị tắc quá từ không ngon. I don't want the whole hot dog, I just want the hot sausage. Okay. Cho cái toasted onion thì ngon. Nó là sốt gì đấy? Chili mayo à? Được, ấm người. Đây sẽ là hàng cà phê chúng tôi lựa chọn vào ngày hôm nay. Không phải chúng tôi lựa chọn picnic. Tao phải nghĩ mày uống gì? Tao uống cappuccino hot chocolate. Tao phải định pha cái. Hoặc là mocha, mocha là cà phê và sô cô la và sữa. Chocolate à? Hot chocolate của Diễm này. Còn đây là cappuccino của mình. Tao biết là mày thích uống cà phê, tao không biết là mày thích uống cà phê đến thế. Đến một cái cỡ. Nhưng mày là một người không uống cà phê nhiều mà mày thử cái cốc này thì mày sẽ thấy không ấn tượng bằng cái cốc mày uống trên London. Thử mà xem. Mình sẽ thử hot chocolate. Đúng không? Nó cũng ngon, sẽ không bằng cốc phê. Đúng rồi, đúng không? I know. Nếu mình đang ngồi đây một chút để nạp lại năng lượng sau khoảng 2 tiếng đi một vòng quanh ở đây. Và trời đã bắt đầu mưa và bắt đầu xuống trời rồi, tại vì là dạo gần đây Trời đổ khá là nhanh. dần đây trời đổ khá là nhanh. Ôi mẹ ơi, tao đủ tao mua cho tao như kiểu winter is here. Đấy. Sẵn sàng cho mùa đông rồi. Bây giờ đang là 4 giờ chiều và bọn mình có 1-2 điểm nữa muốn đi. Nhưng mà mong muốn nó sẽ không tối sớm quá. Và đang nghĩ về việc tối nay nên ăn gì. Cái fit check gần đấy á, thật sự là của mình thường Diễm rất là hay quay fit check, còn mình thì không hay ăn mặc này kia. Nhưng mà hôm nay mình đã bị bất ngờ vì Diễm quay fit check kiểu one shot. Bình thường nó mà quay fit check nhá, nó phải quay kiểu 10 lần để nó chọn được một cái cuối cùng là nói không. Mà để nó chọn được cái đấy nó đăng lên á, nó phải nghe nhạc, nó phải chọn nhạc cho cái fit check đấy nửa ngày. Hôm nay mình kiểu nó sẽ quay rất nhiều lần fit check, thế là mình kiểu nhảy vào xong rồi kiểu tôi bảo ok tôi có xong đấy, mình kiểu ok mình kiểu ok đang đi. Đây nó kiểu lá vàng rất là xinh ấy, trông kiểu vàng hết cả một đoạn luôn. Mình đã chuyển sang giao diện buổi tối bằng cách đóng hết cúc áo vì lạnh và đội mũ. Nói chung là mình đứng ở một cái cầu tên là Putney Bridge và mọi người có thể nhìn thấy là nó rất là đẹp. Nhưng mà nói chung mình thấy cái thành phố này nhìn nó rất là kiểu yên bình, kiểu thật sự là ngoài nếu như mình đi ra khỏi cái trung tâm thành phố ở hẳn trong kia, thậm chí trong thành phố ấy nó chỉ đông ấy, nó không có nhiều tiếng động ấy, kiểu thật sự chỉ cần đi ra khỏi cái đám đông một phát là thứ rất là yên lặng, xong rồi nó rất là xám, rất buồn. Mình sẽ dẫn mọi người đi xem một chút cái cầu này. Chỗ này chúng ta có một đây là waterfall này. Chỗ này thì sẽ là một cái dòng sông rất là dài ở đây. Đẹp chưa? Check ảnh. Check ảnh. Mọi người có trang nha mọi người. Có 1.000 ảnh để up vào ngày hôm nay. Mới có 4 giờ 40 chiều mà nó đã lên đèn hết rồi, tại vì trời tối rồi. Thấy chưa? This is mùa đông châu Âu. Phố nó quá là yên tĩnh nên mình bật máy lên để giống như kiểu mình đang có người nói chuyện cùng.
Bây giờ là 5 giờ chiều. Tối đen như mực. Bọn mình đang đi đến một cái chỗ cuối cùng của mình kiểu chỉ để xem như nào thôi, chứ tối rồi thì cũng không nhìn thấy rõ nữa. Nó tên là The Circus. Khá là lạnh rồi. Ê, nhìn như ở cái chuyện ma ấy nhỉ. Circus. Đây gọi nó cho như này nè. Ý là kiểu ta xem trên mạng ấy, nó có một quán cà phê ở đấy ở quanh đây, hoặc một nhà của ai đấy, họ có thể nhìn từ trên xuống ấy thì sẽ đẹp hơn. Ôi gì có tiền để được ở mấy cái nhà này. Có vẻ là một ước mơ như sao. Ngồi mũi mình đã đỏ lên và bây giờ chúng tôi sẽ đi ăn tối đây. Và có một người khen mũ của mình cute. Đây là mình đi mới đến Hà Lan, lần ngày đầu tiên mình đến Hà Lan cũng có người khen mũ của ta cute. Đúng rồi, Mi có nhớ. Cái hôm mà mình đi chợ, tất nhiên là đến từ nhà tài trợ Shopee rồi. Cho dù mình mua nhà trong Harry Potter. Lạnh quá, đỏ hết cả tay. Chúng tôi đã ăn đồ Âu nên tối nay anh Diễm bảo hãy đi ăn đồ châu Á. Ăn gì cô? Sao nghĩ mình có thể ăn kiểu một cái gì đấy liên quan đến tinh bột, kiểu cơm hoặc là tốc hoặc là gì đấy, và một cái gì đấy canh cho nó nóng ấm áp. Đồng ý. Tôi đồng ý. Khi thì bảo là chất bốc. One of this kimchi chicken, takoyaki, and wait a minute. Ê, Diễm ơi, muốn ăn gà nào? Gà này hay là gà soy sauce? And Korean fried soy sauce. Đây là takoyaki. Đây là gà soy sauce and garlic. Bánh đá là cũng ngon, ấm bụng. Bờ đắt cờ. Và the final stop của ngày hôm nay chỉ có thể là trà sữa. Đây, Papao. What is the Papao bubble tea? Tao nhận uống như bây giờ Diễm ơi. Hay cậu uống cái original nhất của nó. Tôi nghĩ là mấy cái original là mấy cái nhé. Chắc là cái mà nó có tên cửa hàng chắc là nó phải tự tin. Ngon không? Rồi nha mày, đậm vị trà. Trông ngon. Trông ấm nữa. Ok phết đấy chứ. Ngon đấy. Papao nha. Happy meal. Hello các bạn ơi, chúng tôi đang ở trên tàu rồi và chúng tôi đi về đây. Mệt quá. Bye bye nhỉ. Cả mắt vào. Hello mọi người, mình đã về đến nhà rồi đây. Bây giờ là 10:30 và bọn mình vừa đi từ Bath về và mình chỉ nhận ra là mình đã chưa kết thúc cái vlog một cách tử tế cho lắm, nên là sẽ ở lại đây nói chuyện mọi người thêm một lúc. Mình đã rất là vui đi gặp một cái day trip kiểu getaway siêu ngắn. Và cảm ơn mọi người đã xem và đồng hành cùng hát chúng tôi trên chuyến đi này. Bây giờ thì tôi sẽ tẩy trang và đi ngủ đây. Tạm biệt mọi người. Có ngày rồi nhưng mà cái mắt của tôi vẫn không trôi. Thế nhé, tạm biệt, bye bye. Tao sờ thử, tao nên sờ thử không mày? Tao vừa thấy có một anh sờ. Tao thử nhá, tao thử thôi. Ấm nha ba. Mọi người ơi, con Diệu nó mặc váy này mọi người. Trời ơi, ai là người chiến thắng đấy ạ? Chính là tôi. Phố Bath, thành phố bồn tắm, thành phố bồn tắm. Và ga tàu của nó là Bath Spa. Có thể là do nó tên là Bath vì nó thật sự là Bath của những người Roma ngày xưa. Cái mũ này á? Một cái giá quá. Không, 80.000, 60.000 hơi quá. Đoạn cuối chiều lúc mà nó chưa bắt đầu lên đèn buổi tối và nó tối và ban ngày, ý là nó kiểu sáng mét và nó chưa có đèn tối thì trông thành phố này buồn nha.